chiến tranh lạnh. Vào năm 2013, dựa trên đạo luật tự do thông tin, cơ quan tình báo trung ương CIA đã tiết lộ tài liệu xác nhận khu 51 có tồn tại. Và đây là một cơ sở quân sự tối mật của Mỹ được hình thành trong thời kỳ diễn ra chiến tranh lạnh. Vào ngày 8 tháng 12 năm 2013, Tổng thống Barack Obama đã trở thành ông chủ Nhà Trắng đầu tiên công khai trước công chúng về khu 51. Trong một buổi lễ kỷ niệm thường niên tại trung tâm Kennedy, ông Obama bộc bạch: "Khi trở thành Tổng thống, một trong những câu nói mà mọi người đặt ra nhiều nhất với bạn là điều gì thực sự xảy ra ở khu 51. Khi muốn biết sự thật, tôi sẽ gọi cho Shirley MacLaine." Diễn viên Mỹ đã khẳng định đã đôi lần nhìn thấy UFO. "Tôi cho rằng mình vừa trở thành Tổng thống Mỹ đầu tiên từng công khai trước công chúng về khu 51. Ông chủ Nhà Trắng thứ 44 hóm hình nói. Từ đây, bức màn bí ẩn về khu 51 đã được vén lên. Cơ sở này không còn là cái tên mà Lầu Năm Góc muốn giữ kín và lảng tránh khi nhắc tới. Theo đó, trong những năm đầu thập niên 50 của thế kỷ trước, không quân Mỹ đã cử một số máy bay làm nhiệm vụ do thám Liên Xô, nhưng các phi cơ này đều nằm trong tầm có thể bị bắn hạ. Do vậy, tháng 11 năm 1954, Tổng thống Mỹ Dwight Eisenhower đã thông qua chương trình bí mật nhằm phát triển máy bay trinh sát tầm cao U-2. Vào năm 1955, nhân viên CIA Richard Bissell, đại tá Osman Ridland thuộc không quân đang tham dự dự án U-2 và nhà thiết kế Kelly Johnson của hãng sản xuất vũ khí Lockheed Martin đã hợp tác cùng tìm kiếm một địa điểm ở California hoặc Nevada để thử nghiệm mẫu thiết kế máy bay U-2. Tiêu chí được đặt ra là một nơi xa xôi, vượt khỏi tầm nhìn của công chúng, hoặc thậm chí là cả Địa viên Liên Xô. Vào ngày 12 tháng 4 năm 1955, họ lùng sục nghiên cứu các địa điểm từ trên không trung với sự giúp đỡ của phi công Tony Levier thuộc Lockheed Martin. Trong khi bay qua hồ cạn có tên là Groom Lake, họ chú ý đến một dải đất từng là nơi không lực lục quân Mỹ, tiền thân của không quân Mỹ, xây dựng hai đường băng nhỏ trong chiến tranh thế giới thứ hai, nhưng lại hoàn toàn bị bỏ rơi từ thập niên 40 của thế kỷ trước. Nơi này sau đó được sáp nhập vào khu vực thử nghiệm của Ủy ban năng lượng hạt nhân Mỹ gần đó ở Nevada, và được cơ quan này định danh trên bản đồ là khu 51. Vào tháng 7 năm 1955, khu 51 bắt đầu đưa vào hoạt động và thử nghiệm máy bay U-2, được đặt lịch trình thực hiện vào cuối tháng đó. Tổng thống Dwight Eisenhower ký lệnh hạn chế bay qua Groom Lake. CIA, Ủy ban năng lượng nguyên tử của Mỹ giám sát hoạt động của khu 51 bên cạnh Bộ Năng lượng và Không quân nước này. Trong những năm sau đó, máy bay đến rồi đi, đưa nhiều nhân sự tới nhập cảnh khu 51. Đường băng được nối dài hơn, những nhà chứa máy bay cùng 100 căn nhà khác được xây dựng. Qua nhiều thập niên, căn cứ quân sự bí mật này tiếp tục bị giấu kín với công chúng. Mọi hình ảnh vệ tinh về khu 51 đều bị xóa khỏi dữ liệu của chính phủ. Chính phủ Mỹ đã phải vất vả đảm bảo an ninh, không cho người tiếp cận khu 51. Để được vào khu 51, người ta buộc phải trải qua kiểm tra an ninh gắt gao, đồng thời có giấy mời từ quân đội hoặc cơ quan tình báo. Khu 51 chiếm một vùng rộng 36.000 ha. Nơi đây bao gồm nhà chứa máy bay, nhà canh gác, trạm radar, khu nhà ở, văn phòng và đường băng. Những công trình được thiết kế để máy bay có thể di chuyển ra vào nhanh chóng và tránh được sự phát hiện của vệ tinh. Các con đường dẫn vào khu 51 cũng rất khó quan sát. Ngay cả ngày nay, khu 51 vẫn bị bao vây bởi hàng ngàn hecta sa mạc trống trải. Lực lượng không quân cũng tịch thu đất khỏi dân sự để tránh xa những con mắt tò mò. Cách để quan sát được khu vực 51 là leo lên đỉnh Tikabu cách đó 42 km và có thể nhận ra đường băng cũng như các máy bay thử nghiệm khi cất cánh, trước khi đèn tắt ngóm và khu 51 lại chìm vào bóng tối âm u tịch mịch. Hầu hết nhân viên của khu 51 đều di chuyển đến nơi này bằng máy bay Boeing 737 hoặc 727. Các phi cơ này xuất phát từ một khu vực thuộc sân bay quốc tế McCarran do nhà thầu quốc phòng EG&G sở hữu. Xung quanh khu 51 không có hàng rào mà được đánh dấu bằng các cột màu cam và dấu hiệu cảnh báo cấm vào và không được chụp ảnh. Tất cả những người làm việc tại khu 51, dù là dân sự hay thuộc quân đội, đều phải ký cam kết giữ mọi bí mật. Các tòa nhà tại căn cứ này không có cửa để ngăn mọi người nhìn thấy bất cứ thứ gì không liên quan đến công việc của họ. Năm 1988, vệ tinh Liên Xô chụp được hình ảnh khu 51. Tạp chí Popular Science đăng những tấm hình tạo điều kiện để hầu hết người dân Mỹ có cơ hội đầu tiên quan sát khu 51. Vào năm 2000, Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ FAS công bố các bức ảnh được chụp bởi vệ tinh của Liên Xô. Bộ sưu tập ảnh cho thấy sự lớn mạnh của khu 51 trong những năm cuối thập niên 60 của thế kỷ trước. Kể từ đó, và đặc biệt cả khi Google Earth ra đời, bí mật về khu 51 ngày càng khó giữ kín. Trong khi đó, máy bay U-2 thường bay ở độ cao hơn 18 km, một kỷ lục chưa máy bay nào đạt được vào thời kỳ đó. Và đây chính là nguyên nhân gây ra nhiều nghi vấn về vật thể bay không xác định UFO tại khu 51. Nếu U-2 cất cánh vào thời điểm lúc chạng vạng
đôi cánh màu bạc của phi cơ này sẽ phản chiếu ánh mặt trời, khiến các phi công máy bay khác đang ở tầm thấp hơn tưởng nhầm là UFO, dẫn đến nhiều giai thoại nổi tiếng. Không vận xung quanh khu 51 được sử dụng để thử nghiệm máy bay và đào tạo phi công. Do vậy, có khả năng công chúng sẽ quan sát thấy chiến đấu cơ trên bầu trời. Đôi khi những máy bay này khó nhận biết với mắt thường và khiến nhiều người cho rằng nó không thuộc về trái đất. Nhiều ý kiến lại cho rằng các báo cáo về UFO trùng hợp với lịch trình đến, đi hàng ngày của máy bay từ căn cứ quân sự bí mật khu 51. Các máy bay không người lái đặc biệt kỳ lạ vào thời điểm đó vì không có buồng lái và cửa nên đã góp phần tăng gia vị cho trí tưởng tượng của nhiều người. Thêm vào đó, nhiều buổi bay luyện tập có sử dụng ánh sáng cường độ lớn để giảm bớt sự chú ý đến việc phóng tên lửa hoặc khiến người dân xao nhãng khi phi cơ bí mật đến và đi khỏi căn cứ. Theo tạp chí National Geographic, trên thực tế, hơn một nửa báo cáo về UFO tại Mỹ cuối những năm 50 đến thập niên 60 là các máy bay U-2. Chia tay một giai thoại. Là căn cứ quân sự bí mật để thử nghiệm phi cơ, đã có rất nhiều chiến đấu cơ và máy bay trinh sát danh tiếng từng đồn trú tại khu 51. Máy bay U-2 được làm một trong những cư dân đầu tiên của khu 51. U-2 có thể đạt tới độ cao 21 km và hoàn thành xuất sắc các yêu cầu cho nhiệm vụ trinh sát vào thời điểm đó trong nhiều năm trời. Tuy nhiên, Cục Tình báo Trung ương Mỹ và Lockheed Martin nhận ra rằng họ cần có nhiều máy bay cao cấp hơn bởi công nghệ tên lửa của Liên Xô đang nhanh chóng vượt trội. Vào năm 1960, Liên Xô bắn hạ một chiếc U-2 và biến lo lắng này trở thành sự thật. Các kỹ sư Mỹ sau đó thiết kế máy bay có tên là Sultan với khả năng đạt tốc độ 3.200 km/h, được kỳ vọng là phi cơ kế nhiệm chiếc U-2. Vậy nhưng chính phủ Mỹ sau đó quyết định xóa bỏ dự án vì không thể đáp ứng khoản chi phí khổng lồ. Khu 51 bị sơ tán vào tháng 6 năm 1957 cho hàng loạt cuộc thử nghiệm hạt nhân. Đến tháng 9 năm 1959, CIA đã quay lại sử dụng địa điểm này để phát triển A-12, tiền thân của máy bay trinh sát chim đen SR-71. A-12 là máy bay trinh sát có hình dáng giống đĩa bay và làm từ titan. Một bài báo trên tờ Los Angeles Times năm 2009 nghi ngờ rằng hình dáng và tốc độ của A-12 đã khiến nhiều phi công điều khiển máy bay thương mại cho rằng đó là đĩa bay của người ngoài hành tinh. Tiếp sau đó, khu 51 tiếp tục làm nơi thử nghiệm chiếc chim đen SR-71 của Lockheed, có thể đạt độ cao 27.400m. Chiếc máy bay trinh sát chiến lược này được mệnh danh là truyền nhân của U-2. Vào năm 1996, khi CIA tiết lộ về chương trình phát triển máy bay chim đen SR-71 tại một địa điểm bí mật, thì cơ quan này chỉ nhắc đến nơi thực hiện là một sa mạc ở Nevada và không nêu rõ cụ thể khu 51. Ngoài máy bay tự sản xuất trong nước, thì chính phủ Mỹ cũng từng âm thầm phân tích phi cơ mà họ thu được của Liên Xô tại khu vực 51. Vào năm 1967, máy bay MiG-21 đầu tiên hạ cánh tại Groom Lake. Chương trình kiểm nghiệm, nghiên cứu được tiến hành. Nhiều phi công bắt đầu gọi khu vực hạn chế bay trên Groom Lake là quảng trường đỏ. Tháng 4 năm 1984, Trung tướng Robert Bond thuộc Không quân Mỹ thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay gần khu 51. Mặc dù lực lượng không quân cho biết chiếc máy bay gặp nạn là chiến đấu cơ đang trong quá trình thử nghiệm, nhưng theo hãng thông tấn AP, trên thực tế, đây là một chiếc MiG-23 của Liên Xô. Sau một thời gian dài hoạt động và đóng góp lớn cho quân đội Mỹ, nhưng khu 51 vẫn phải đối mặt với việc bị cho về hưu. Vào năm 1980, chính phủ Mỹ thông qua chương trình di rời đất nhiễm xạ quanh Groom Lake. Các bức ảnh vệ tinh cho thấy đã có đội ngũ di rời đất từ khu vực này. Một vài thành phố gần khu 51 có ghi nhận số lượng người mắc bệnh ung thư khá cao và nhiều trong số họ đã kiện chính phủ. Những bệnh nhân này khẳng định rằng các cuộc thử nghiệm của chính phủ trong khu vực đã ảnh hưởng tới sức khỏe của họ. Tổng thống thứ 42 của Mỹ, ông Bill Clinton, vào tháng 9 năm 1995 đã ký sắc lệnh dọn dẹp khu 51 dựa trên kết quả điều tra của cơ quan bảo vệ môi trường thực hiện tại địa điểm này. Lệnh được đưa ra coi khu 51 là nơi vận hành của không quân gần Groom Lake, Nevada. EPA vẫn được cho phép điều tra khu 51 để đảm bảo nơi này đáp ứng các tiêu chí về môi trường. Tuy nhiên, hầu hết các báo cáo đều được kiểm duyệt và không thể công bố với công chúng. Lệnh đặc biệt của ông Clinton cho phép tiếp tục giữ kín các báo cáo về khu vực này. Vậy liệu có dự án mới được tiến hành ở khu 51 trong thời gian gần đây hay không? Có ý kiến cho rằng quân đội Mỹ tiếp tục tập trung vào công nghệ máy bay không người lái tại khu 51. Các dự án khác cũng nằm trong vòng nghi vấn như máy bay trinh sát Aurora, phi cơ siêu thanh. Ngày nay thì khu 51 vẫn được sử dụng. Dựa trên dữ liệu của Google Earth, nhiều công trình tiếp tục được xây dựng và mở rộng tại đây. Vào các buổi sáng sớm, những người quan sát tin tường vẫn có thể nhận ra các ánh sáng lạ thoát ẩn phát hiện trên bầu trời quanh khu vực 51.